Khu vực biên giới Thái Lan-Campuchia lại một lần nữa bùng lên căng thẳng khi tiếng súng vang lên dọc dãy núi Dangrek, nơi hai nước vẫn còn tranh chấp suốt hàng thập kỷ. Chiều ngày 7 tháng 12 năm 2025, tại tỉnh Sisaket, một đơn vị bộ binh Thái Lan bất ngờ chạm trán lực lượng Campuchia và giao tranh nhanh chóng nổ ra. Phía Thái Lan cho biết binh sĩ của họ bị bắn khi đang hỗ trợ công binh cải tạo tuyến đường dẫn vào căn cứ có tên là Phu-Phalek. Khi đạn bắn qua lại, phía Campuchia bị cáo buộc dùng súng không giật khiến tình hình leo thang trong chưa đầy nửa giờ đồng hồ. Đây là thông tin tổng hợp từ các trang tin uy tín trong và ngoài nước với những phát biểu và quan điểm từ cả hai phía. Về phía Thái Lan, hai lính Thái Lan đã trúng đạn và được đi cấp cứu ngay sau đó. Thái Lan lập tức yêu cầu toàn bộ lực lượng tăng mức cảnh giác và tuân thủ nghiêm quy tắc giao chiến, bởi bất kỳ sơ suất nào ở vùng biên giới này đều có thể biến thành sự cố lớn. Thủ tướng Thái Lan cũng chỉ thị phản ứng nhanh và phù hợp với diễn biến thực địa, trong khi cảnh sát các tỉnh như là Buriram, Surin, Sisaket và Ubon Ratchathani được lệnh chuẩn bị sơ tán dân khỏi những nơi có nguy cơ cao. Cùng thời điểm đó, phía Campuchia lại đưa ra một câu chuyện có phần khác biệt. Người phát ngôn Bộ Quốc phòng Campuchia khẳng định phía Thái Lan mới là bên nổ súng trước, dùng cả súng săn, súng máy và cối 60 ly nhằm vào huyện Choam Kasan của tỉnh Pretvihir. Theo đó, lực lượng Campuchia không hề bắn trả mà lập tức liên hệ phía Thái Lan để tránh hiểu lầm leo thang. Campuchia đồng thời thông báo với quan sát viên ASEAN và yêu cầu mở một cuộc điều tra minh bạch, nhấn mạnh rằng họ vẫn tuân thủ Hiệp định Hòa bình Kuala Lumpur và duy trì cam kết ngừng bắn. Thái Lan đã bác bỏ cáo buộc này. Họ cho rằng quan điểm của Campuchia không dựa trên thực tế và việc hai binh sĩ Thái Lan bị thương chính là bằng chứng cho thấy Campuchia nổ súng trước. Cả hai bên đều cùng nói là mình kiềm chế, cùng nói bên kia mới là người nổ súng trước, còn sự thật ở đâu thì chưa ai muốn nhượng bộ. Những tiếng súng lần này không phải là sự kiện đơn lẻ. Chỉ vài tháng trước, vào tháng 7, xung đột ở đúng khu vực này đã kéo dài 5 ngày liên tục, khiến ít nhất 43 người thiệt mạng và hơn 300.000 dân ở cả hai phía phải sơ tán. Thỏa thuận hòa bình ký ngày 26 tháng 10 tại Kuala Lumpur năm 2025 dưới sự chứng kiến của các bên, từng được kỳ vọng sẽ hạ nhiệt căng thẳng. Trong thỏa thuận đó, hai bên thống nhất rút vũ khí hạng nặng khỏi biên giới, chấp nhận để quan sát viên ASEAN tiếp cận khu vực và Thái Lan cam kết trao trả 18 binh sĩ Campuchia bị bắt. Thế nhưng, sau lễ ký kết là chuỗi dài đầy nghi ngờ của hai bên. Campuchia nhiều lần cáo buộc Thái Lan chưa rút hết lực lượng. Thái Lan thì lại cho rằng Campuchia tiếp tục duy trì các đơn vị vũ trang ở sát biên giới. Sự thiếu tin tưởng lẫn nhau khiến một khu vực vốn đã nhạy cảm trở thành nơi chỉ cần một phát súng cảnh báo cũng đủ gây chấn động. Vì thế, vụ đụng độ ngày 7 tháng 12 không chỉ là một sự cố nhỏ trên đường tuần tra, mà là dấu hiệu cho thấy hòa bình ở vùng biên giới vẫn rất mong manh, còn nguy cơ xung đột trở lại thì luôn treo lơ lửng ngay trên dãy Dangrek. Nhưng vì sao lại là tiếng súng nổ tại tỉnh Sisaket? Sisaket là một tỉnh nằm ở rìa phía nam vùng đông bắc Thái Lan, nơi ngay cao nguyên Khorat chạm vào bức tường đá Dangrek, dãy núi tự nhiên ngăn Thái Lan và Campuchia trong suốt hàng nghìn năm. Về dãy núi này thì cũng có rất nhiều điều thú vị và sẽ được làm trong một video tới. Đứng ở Sisaket, người ta có cảm giác mình đang đứng ở nơi con đường lịch sử rẽ nhánh, một bên hướng về trung tâm Thái Lan, bên còn lại đổ xuống thung lũng Angkor, cái nôi của văn minh Khmer. Chính vị trí này đã khiến Sisaket trở thành một vùng đất mang dáng vẻ Thái Lan, nhưng linh hồn lại nặng trĩu hơi thở Khmer, một sự hòa trộn kéo dài từ thời Angkor cho đến tận ngày nay. Tỉnh này thì có khoảng 1,4 triệu dân, cũng không phải là một tỉnh quá lớn, nhưng đây không phải là một cộng đồng thuần Thái. Sisaket là nơi cư trú của 3 nhóm người lớn, sống đan xen như những tấm thảm văn hóa chồng lên nhau qua thời gian. Ở trung tâm của tỉnh, người ta nói tiếng Isan, thứ phương ngữ gần như đồng nhất với tiếng Lào. Một số người thì cho rằng bản chất nó là tiếng Lào, nhưng gọi là tiếng Isan để tránh những tranh chấp và những căng thẳng không đáng có. Càng đi về phía nam, người ta càng nghe rõ tiếng Khmer vang lên trong các khu chợ, trong sân nhà và trong các lễ cúng. Nhiều người lớn tuổi nói tiếng Khmer như tiếng mẹ đẻ, còn tiếng Thái chỉ được dùng khi cần giao tiếp chính quyền. Xen giữa hai cộng đồng này có người Xuay, đôi khi còn được gọi là Quay. Đây là một nhóm cư dân cổ từng nổi tiếng với nghề luyện voi. Cách sống, tập tục và giọng nói của họ khiến Sisaket trở thành vùng đất hiếm hoi của Thái Lan, nơi có 3 tầng văn hóa cùng tồn tại một cách tự nhiên: văn hóa Thái, Lào, văn hóa Khmer và văn hóa bản địa.
Sự pha trộn ấy không chỉ nằm trong ngôn ngữ mà còn in sâu vào đời sống văn hóa. Những làng người Khmer ở Sisaket vẫn duy trì các nghi lễ truyền thống tương tự như ở Pretvihir bên phía Campuchia hay là Siem Reap. Lễ năm mới theo lịch Khmer, lễ cầu phước, nghi thức cúng tổ tiên. Mỗi một dịp lễ thì tiếng trống lại vang lên, một tiếng trống mang đậm âm hưởng Khmer, khiến du khách có cảm giác như vừa bước qua một biên giới vô hình, bởi vì bên cạnh đó cũng là những điệu múa Khmer. Những món ăn quen thuộc của người Khmer như canh chua kiểu Khmer, gà nướng, các món dùng sả, nghệ và ngải giấm được người dân Sisaket chế biến hàng ngày. Tập tục ăn uống của người Khmer hòa vào ẩm thực Isan tạo ra thứ hương vị đặc trưng mà dù đi khắp Thái Lan người ta khó tìm thấy ở nơi nào khác. Nhắc đến Sisaket cũng phải nhắc đến những công trình di sản Khmer rải rác khắp tỉnh. Hàng loạt đền tháp được xây bằng đá, bằng gạch từ thế kỷ thứ 11 cho đến thế kỷ thứ 12 vẫn còn đứng vững giữa ruộng đồng và rừng khộp. Prasat Shah Kamphaeng với 3 tháp chính mang phong cách Angkor cổ điển hình là minh chứng rõ ràng nhất vùng đất này từng là một phần của đế chế Khmer. Ngay cả những đền nhỏ hơn cũng thể hiện nghệ thuật điêu khắc Khmer tinh tế đến mức người ta dễ lầm tưởng mình đang ở ngoại vi của Angkor chứ không phải là đất Thái Lan. Hệ thống đền đài này chính là di sản sống của thời kỳ mà Sisaket nằm sâu trong lãnh thổ văn hóa của người Khmer. Địa lý của tỉnh Sisaket, Thái Lan cũng ảnh hưởng sâu sắc đến lịch sử của tỉnh này. Dãy Dark Lake chạy dọc biên giới khiến ranh giới Thái Lan-Campuchia không bao giờ là đường phân chia tuyệt đối. Hai bên núi là những cộng đồng người Khmer có họ hàng, có quan hệ buôn bán, có tập tục giống nhau. Họ qua lại bằng những lối mòn có từ hàng trăm năm trước, bất chấp quốc tịch khác nhau trong thế kỷ hiện đại. Chính sự liên thông này đã khiến Sisaket trở thành một vùng đệm văn hóa, nơi biên giới trên bản đồ không đủ mạnh để chia tách đời sống của cư dân bản địa. Cũng vì thế mà nơi đây luôn nhạy cảm trong các vấn đề chính trị, đặc biệt khi liên quan đến những khu vực tranh chấp như đền Pretvihir chỉ cách đường biên giới Sisaket vài km đường núi. Ngày nay, Sisaket mang vẻ yên bình của một tỉnh nông nghiệp, những cánh đồng lúa, mía, cao su trải dài. Điểm xuyết là các làng bản Khmer, Isan xen kẽ lẫn nhau. Trẻ em lớn lên trong môi trường 3 ngôn ngữ, tiếng Thái ở trường, tiếng Khmer hoặc tiếng bản địa trong ngôi nhà, đôi khi thêm cả tiếng Isan, tức là tiếng Lào khi đi chợ. Người dân nói cười bằng nhiều thứ tiếng nhưng chia sẻ cùng một nhịp sống hiền hòa và chậm rãi. Họ giữ gìn những tập tục Khmer như một phần bản sắc tự nhiên chứ không phải là một điều gì đó phải bảo tồn theo sứ mệnh. Vì vậy, nói về Sisaket là nói về một vùng đất Thái Lan nhưng mang tâm hồn Khmer rõ rệt nhất. Địa lý đặt nó sát Campuchia, lịch sử gắn nó với Angkor, dân cư giữ nguyên truyền thống Khmer hàng trăm năm. Sisaket là minh chứng sống động cho câu chuyện rằng biên giới quốc gia có thể thay đổi, chính trị có thể đổi thay, nhưng văn hóa, nhất là văn hóa Khmer lâu đời, vẫn có sức sống bền bỉ vượt qua tất cả. Con người có thể dựng lên những đường biên bằng mực, những ranh giới trên bản đồ, nhưng bản sắc của cư dân bản địa thì không dễ chia cắt bằng một đường thẳng như vậy. Những ngôi làng Khmer vẫn tiếp tục duy trì những điệu múa cổ, tiếng nói cổ, cách nấu ăn cổ. Trẻ em vẫn lớn lên trong vòng tay của 2, thậm chí 3 nền văn hóa đan xen. Chính sự hòa quyện đó khiến Sisaket giống như một bảo tàng sống, nơi người ta không phải nhìn văn hóa Khmer qua sa thạch đền đài, mà qua hơi thở đời thường, qua nếp nhà, qua ngôn ngữ vang lên mỗi buổi chiều. Đó là lý do Sisaket trở thành một trong những tỉnh thú vị nhất Thái Lan, nhưng đôi khi cũng là những điểm nóng của Thái Lan đối với bất kỳ ai quan tâm đến lịch sử và văn hóa Đông Nam Á. Một vùng đất mà đặt chân đến, người ta sẽ cảm nhận sự giao thoa kỳ diệu của Thái Lan, Lào, Campuchia, hòa quyện thành bản sắc độc nhất vô nhị. Và khi tiếng súng vang lên thì người ta cũng rất lo. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.